Dạ, em xin chào toàn thể quý vị anh chị và các bạn đến với kênh YouTube của Salon ô tô Hiệp Oanh ở Hải Phòng. Hôm nay salon của em xin được giới thiệu tới quý anh chị và các bạn một chiếc xe Hyundai Grand i10 sơn si màu bạc các anh chị nhé. Đời 2017 rất là mới. Form mới, máy 1.2, bản đủ. Chiếc xe này mang sơn si màu bạc, tổng quan tổng thể rất là đẹp và lượt là những các anh chị nhé. Rất là mới luôn, form mới. Bản mới, có gương kính chỉnh điện, cụp xòe, phanh ABS, la răng đúc cương, màn hình Android, cam lùi, cam hành trình đầy đủ. Salon của em ở Quán Toan Hải Phòng có hàng trăm đầu xe các anh chị ạ, từ Hyundai i10, Kia Morning, Lacetti rồi Kentra, đi ở Innova rất là nhiều luôn các anh chị nhé. Đây các anh chị nhìn này. Đấy, các chị nào yêu thích một chiếc xe cũ chất lượng tốt, giá rẻ thì hãy gọi điện cho em theo số điện thoại 094 997 4986 hoặc 036 8455 898. Salon của em rất vui được lòng phục vụ các anh chị. Các anh chị xem kênh của em lần đầu hãy cho em xin một lượt like, một lượt chia sẻ hoặc đăng ký kênh để mỗi lần có những chiếc xe mới về cửa hàng em sẽ up video lên cho các chị tìm hiểu xem chiếc xe nào phù hợp với gia đình nhà mình nhất ạ. Và sau đây không để các anh chị chờ lâu, em xin được quay chi tiết chiếc xe này. Chiếc xe Hyundai Grand i10 này được sản xuất năm 2010, form mới, máy 1.2, nhỏ gọn xinh xắn, tiết kiệm nhiên liệu, một con gà đẻ trứng vàng của hãng Hyundai. Hyundai Grand i10 là doanh số bán ra rất là chạy trong những năm gần đây vì nhỏ gọn xinh xắn và đi ở những khu đô thị hoặc những khu đông dân cư rất là tốt ạ. Đây, đầu tiên em quay đến hai cụm đèn pha lại rất sáng và đều nhé các anh chị nhé. Không hề có dấu hiệu gì rạn nứt hay ố vàng gì cả. Một chiếc 2017 hắn còn mới, form mới, bản mới, đèn hình gương cầu phản chiếu kết hợp đèn halogen nên là rất là sáng. Hai cụm đèn gầm được kết hợp theo hình chéo góc rất là đẹp luôn nhé các anh chị nhé. Trên các mặt cắt lăng thì tất cả những đường khớp của xe rất là khít nhau, không hề dấu hiệu gì lồi lõm hay là đâm va gì cả. Xe của em thì chiếc xe này đây các anh chị này, đèn rất là sáng luôn. Đấy, một chiếc xe đời mới luôn. Kính nguyên bản của nhà máy này. Đăng kiểm còn dài đến tháng 9 năm 2021 nhé các anh chị nhé. Với giá là 312 triệu đồng bên em đang chào bán thì đã bao gồm rút hồ sơ và vận chuyển toàn quốc rồi. Và đây là lốp láp các anh chị nhìn này, đời 2017, lốp rãnh lốp này rất là sâu. Các anh chị cô đi rất lâu cũng chưa phải thay lốp nhá. Lốp Michelin, lốp thương hiệu luôn đấy ạ. La răng đúc, đa chấu, hợp kim mạnh mẽ, phanh ABS, chống trơn trượt và bó cứng cho xe. Và đây là cua lốp bao đây các anh chị nhé. Không hề mục mọt một chút nào luôn, rất là sáng ạ các anh chị nhé. Đây, gương kính thì chỉnh điện, cột xòe, gương xi nhan được tích hợp ở trên gương ạ. Các cái vè mưa chân kính rất là thẳng hàng, cả tay nắm mở cửa cũng vậy, chứng tỏ xe không có sự đâm va gì cả. Tất cả những cái kính đã được dán pin cách nhiệt hết rồi nhé các anh chị nhé. Đấy. Và đây là em xin được quay đến phần táp ly cánh cửa của chiếc xe này. Đây, kính nguyên bản của nhà máy đây các anh chị này. Táp ly cánh cửa đấy ạ. Một chiếc xe đời 2017 cực kỳ là mới luôn. Tất cả những cái vết sần trên xe rất là nguyên bản, hầu như là không hề hao mòn nhiều. Và đây là keo chỉ ạ. Keo chỉ đây nhé các anh chị nhé. Keo chỉ đây ạ. Đấy, keo chỉ đây, không hề hao mòn gì nhiều. Đây, đấy. Cột kèo đinh bấm, cột kèo đinh bấm đấy các anh chị này, nguyên zin luôn, không mất một phân đinh bấm nào. Một chiếc xe đời 2017 thực sự là rất là mới, rất là đẹp, rất xứng đáng để các anh chị xuống tiền ạ. Đây ạ. Đây các anh chị nhìn này. Cái i10 bằng ánh sáng rất là đẹp luôn, bước chân lên xuống hẳn còn nguyên bản. Đây, nội thất đi, nội thất táp lô táp ly rất là sạch sẽ, ghế da hai màu đen và màu kem rất là nguyên bản. Trần nỉ nguyên bản các anh chị nhé, trần nỉ nguyên bản, hắn còn chưa bỏ ni lông luôn. Đấy, em xin quay đến phần táp ly cánh cửa đằng sau ạ. Đây các anh chị nhé. Đây, với một chiếc xe đời 2017 phiên bản số sàn dòng sedan 2 đầu thì bên em chào bán với giá là 312 triệu đồng đã bao gồm rút hồ sơ và vận chuyển toàn quốc rồi các anh chị nhé. Đấy. Anh chị yêu thích một chiếc xe nhỏ gọn xinh xắn đi vào những khu đô thị, về những khu đông dân cư thì rất là phù hợp. Anh chị nào làm bên văn phòng thì rất là hợp đấy ạ. Và đây là phần keo chỉ ạ. Keo chỉ đây các anh chị nhé. Keo chỉ zin cả xe luôn, không mất cột kèo đinh bấm, không mất một phân nào. Đó đấy nhỉ. Đây các anh chị nhé. Cột kèo đinh bấm nguyên zin. Zin cả từ cái móc khóa nha các anh chị nhé. Zin cả từ cái móc khóa. Đây.
thương hiệu i10. Hyundai Grand i10, một con gà đẻ trứng vàng của hãng Hyundai, một chiếc xe mà trên thị trường Việt Nam là tiêu thụ trong những năm gần đây là đỉnh cao luôn. Và đây là phần lốp láp ạ. Lốp láp này, rãnh lốp rất là sâu, Michelin, 4 quả lốp Michelin luôn. Và đây là la răng đúc hợp kim, đa chấu mạnh mẽ, phanh ABS, phanh tăng chống các chị nhé, đằng sau là phanh tăng chống, đằng trước là ABS. Đây cua lốp bao lê đây các chị này, không hề mục mọt gì cả, không hề mục mọt gì, rất là sáng. Em xin được quay đến phần đèn hậu của chiếc xe này. Bản sedan 2 đầu nên là cốp rất là rộng rãi, hai cụm đèn hậu rất là sáng và đều, không hề có dấu hiệu gì là của sự lệch lạc, chứng tỏ không có đâm va gì cả. Chiếc xe này được trang bị 4 cảm biến lùi nhé các anh chị nhé, và cam lùi đầy đủ. Đấy, một chiếc xe rất đẹp, dòng sedan 2 đầu mang biển kiểm soát 89A22071. Đấy các anh chị nhé, đèn rất là sáng. Đây, vè mưa chân kính và các tay nắm mở cửa rất thẳng hàng, chứng tỏ xe không có đâm vào, những cái đường khớp của xe rất là khít nhau các anh chị nhé. Lốp láp thì hắn còn nguyên cả tua lốp luôn đây ạ. Đây, và các cái rãnh lốp này rất là sâu luôn các anh chị nhé. Anh chị đi thoải mái luôn, chỗ một cái lốp và la răng đúc này, hợp kim mạnh mẽ, phanh tăng chống. Đấy, cua lốp bao lê đây các anh chị này, không hề mục mọt luôn. Đấy các anh chị nhé, không hề mục mọt luôn. Với một chiếc xe đời 2017, form mới, bản mới, máy 1.2, rất xứng đáng để các anh chị xuống tiền với chiếc xe này. Keo chỉ đây ạ, keo chỉ đây các anh chị nhé. Đây. Và đây là phần táp ly cánh cửa, những vết sần không hề hao mòn. Và đây là phần cột kèo đinh bấm đây các anh chị này, cột kèo đinh bấm đây các anh chị, không mất một phân đinh bấm nào, không mất một phân đinh bấm nào. Lối thất thì rất là tươi mới. Đây các anh chị, quý anh chị mua xe bên em sẽ hỗ trợ vận chuyển và bao rút hồ sơ với cái giá tiền bọn em đưa ra. Và đây là phần quang nội thất của chiếc xe anh chị nhé, quang nội thất của chiếc xe này. Đấy, chỉ với 312 triệu đồng thôi, đời 2017. Kính lái kính nguyên bản của nhà máy đây, kính nguyên bản của nhà máy. Ở đây, đây các anh chị nhé, keo chỉ đây ạ. Đấy, keo chỉ đây. Con gà đẻ trứng vàng của hãng Hyundai V15, tiêu thụ ra thị trường không biết bao nhiêu là chiếc xe Hyundai Grand i10. Một chiếc xe nhỏ gọn, xinh xắn, bền bỉ, tiết kiệm nhiên liệu, nhỏ gọn, dễ lưu thông trên đường. Đấy các anh chị này, máy 1.2 loa đài đây, phiên bản số xa. Đây các anh chị nhé, cột kèo đinh bấm thì nguyên zin. Đấy, không mất một phân đinh bấm nào các anh chị nhé. Với một chiếc xe như vậy thì bên em bán với giá 312 triệu đồng, đã bao gồm rút hồ sơ và vận chuyển rồi. Em nghĩ rất xứng đáng để các anh chị xuống tiền, rất là mới luôn. Và đây, lốp Michelin, 4 quả lốp Michelin liền, la răng đúc hợp kim mạnh mẽ, đa chấu, phanh ABS, chống trơn trượt, bó cứng cho xe. Và đây là phần cua lốp đây các anh chị này, cực kỳ là sáng, không hề mục mọt một chút nào luôn. Đấy, không hề mục mọt. Em xin được phép quay đến phần khoang nội thất của chiếc xe này. Tôi cần cốp xe luôn, cốp xe đã nhé các anh chị nhé. Cốp xe dòng sedan 2 đầu nên là rất là rộng rãi. Ở đây và keo chỉ của cốp xe, đây các anh chị nhé, keo chỉ của cốp xe đây. Dòng sedan 2 đầu, cốp rất rộng, i10 như là dòng sedan 2 đầu. Đây anh chị nhé, tất cả những rãnh mưa, những dòng cao su còn nguyên bản luôn. Đây là phần cốp xe. Lốp sơ cua chưa hạ luôn, nó còn nguyên. Ngoài đít lốp này, ra đấy, cốp nó đóng mở rất là nhẹ nhàng. Và đây là phần, em xin được quay đến phần khoang nội thất ạ. Vô lăng 4 chấu nhé các anh chị nhé, vô lăng 4 chấu. Đấy, các tí phím bấm cũng đã được tích hợp trên vô lăng rồi để tiện cho người sử dụng. Và đây là phần túi khí ạ, túi khí này, các vết sần hầu như là còn nguyên, không hề hao mòn gì nhiều các anh chị nhé, logo của hãng. Và đây là phần đồng hồ được hiển thị ở trên vô lăng.
Em xin phép được đổ máy chiếc xe này. Đây lô start tốt nhé quý vị. Đấy, đây lô start tốt. Điều hòa thì lạnh rất là sâu, điều hòa cơ 2 chiều lạnh rất sâu các anh chị nhé. Và đây là phần đầu đài DVD, màn hình rất là sáng rõ và cam lùi cam hành trình đầy đủ các anh chị nhé. Cam lùi cam hành trình đầy đủ. Đăng kiểm đến tháng 3 đến tháng 9 năm 2021 ạ. Và đây là phần chắn nắng này, rất là sáng. Trần nhỉ nguyên bản, tất cả hệ thống điện trên xe hoạt động rất tốt các anh chị nhé. Đấy. Đấy. Cam hành trình đây, cam lùi. Đó. Nội thất tương xịn sò, ghế da rất là tươi mới. Các anh chị chỉ việc đổ xăng vào đi thôi, không có phải làm gì hết cả. Các anh chị nhé. Đấy. Côn số thì ngọt ngào, củ số rất là mới luôn, không hề hao mòn. Hốc để đồ đấy. Đây các chị này. Đấy. Và em xin được khởi động hệ thống điện này. Đấy. Đấy các chị này. Đấy. Gương kính chỉnh điện nhé các anh chị nhé. Cụp xe, gương kính chỉnh điện cụp xe. Đấy. Xe rất là lột là như anh chị nhé. Và em xin được phép quay phần khoang máy của chiếc xe này. Đấy. Và đây là phần khoang máy của chiếc xe Hyundai Grand i10 đây các chị này. Máy nổ rất là êm tai, không có rất là thì thầm nhé các anh chị nhé. Dạ em xin quay đến phần khoang máy của chiếc Hyundai Grand i10 sản xuất năm 2017, phiên bản số sàn, máy 1.2 ạ. Đây anh chị này, máy rất là mới luôn, không có dấu hiệu của sự chảy dầu hay là hơi thừa gì cả, rất là khô ráo như các anh chị nhé. Một chiếc xe hãng còn nguyên bản luôn. Đây các ốc bắt máy này, ốc bắt đèn này, hầu như là còn nguyên bản. Đây các anh chị này. Đấy. Đây là lắp cái chỉ lắp cabo đây ạ. Đây các anh chị nhé. Đấy, cái chỉ lắp cabo đây. Một chiếc xe rất là mới, xe gia đình không taxi dịch vụ gì. Với phiên bản số sàn máy 1.2 bên em chào bán với giá 312 triệu đồng. Đã bao gồm rút hồ sơ và vận chuyển toàn quốc rồi. Anh chị em nào mà yêu thích một chiếc xe Hyundai Grand i10 thì hãy gọi điện cho em Anh theo số điện thoại 094 997 4986 hoặc 036 845 5898. Em Anh rất vui lòng được phục vụ tất cả các anh chị. Em cảm ơn các anh chị đã xem video của em. Dạ em Anh vừa quay xong chiếc Hyundai Grand i10 2017 phiên bản số sàn máy 1.2 bên em. Chiếc xe này form mới, bản mới rất là đẹp luôn các anh chị ạ. Bóng khí, túi khí, lan đúc, phanh ABS, gương kính chỉnh điện cụt xe và rất là đẹp. Đầy đủ các tính năng an toàn trên xe rồi. Anh chị em nào mà yêu thích một dòng Hyundai Grand i10 thì hãy gọi điện cho em. Em cảm ơn các anh chị đã xem video của em và em chúc các anh chị ngày mới an lành, sức khỏe, hạnh phúc, may mắn và thành công trong cuộc sống, vững tay lái trên mọi nẻo đường. Em xin cảm ơn các anh chị. Hẹn gặp lại các anh chị ở các video lần sau ạ.